Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ chỉ các bạn cách làm slime monster đang rất hot trên thị trường. Như vậy rồi. Đầu tiên các bạn sẽ bỏ keo vào ha. Nãy thì mình có bỏ một tí vô rồi. Các bạn muốn màu gì nè? Mình thì màu xanh dương nha. Một giọt thôi. Khuấy lên. Sau đó nếu như các bạn nào có litebuoy thì bỏ litebuoy ha. Còn mình không có litebuoy, mình bỏ Sunsilk. Hồ sẽ nhiều hơn Sunsilk. Tỷ lệ là 4:1. Rồi, đây. Bây giờ mình sẽ khuấy lên ha. Ủa sao nó không sạch gì? Rồi, nó sẽ được hỗn hợp sệt sệt như thế này. Đó, mình sắp ra slime rồi. Nó sạch quá ha. Bây giờ mình sẽ nhỏ từ 3 đến 5 giọt Osla nha các bạn. Phải sử dụng thuốc nhỏ mắt Osla nha. Rồi. Rồi sau đó mình sẽ khuấy lên. Ồ, nó chưa cứng này nè. Các bạn cứ khuấy nhé. Nếu như sử dụng Osla mà không đặt lại các bạn thì các bạn sử dụng bột giặt Omo nha. Đây thì mình đã có pha sẵn một tí bột giặt Omo. Chỉ cần cho một tí vào thôi. Tự động bột giặt sẽ làm cho kết dính như thế này. Đó, mình sắp ra slime rồi. Đây. Rất mềm luôn, nhưng mà đụng cái này thì vẫn còn dính tay cho nên mình sẽ cố gắng khuấy. Đây. Đụng này thì vẫn còn dính nè. Mình sẽ cho thêm tí nữa. Tí thôi. Còn khúc ở dưới nè. Các bạn khuấy đến khi nào mà nó không còn dính vào ly nữa nha. Rồi, hết dính vào ly rồi nè. Mình sẽ lấy ra. Đây. Mà nó vẫn còn dính vào tay á. Cho nên mình sẽ cho một giọt Osla vào nữa.
Sau đó thì mình sẽ nhồi cho nó hết dính vào tay như thế này. Rồi, vậy là mình đã có một cục slime để chơi rồi nè. Rất là dẻo luôn. Vậy thôi hả? Rồi